Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với câu chuyện Dũng sĩ Hetman, tập 8, thu phục người thú. Dũng sĩ Hetman sau khi chiến thắng Skeleton ở hành tinh Zoom quay trở về Arus. Sau đó, này kíp, thắng được Skeleton rồi, chúng ta nên ăn mừng đi chứ. Chưa vội mừng đâu các cậu ạ, các cậu còn quên là vẫn còn tên người thú đó sao? À đúng rồi, từ sau cái ngày mà hắn bị chúng ta cắt tóc thì trốn mất đâu mất gì. Mới là khởi đầu, đó chính là chúng ta mới là điều lo ngại đấy. Vì như các bạn biết đấy, hắn chẳng hề sợ thanh kiếm của chúng ta. Công chúa liền góp ý, thế thì chúng ta phải tìm cách hủy diệt bộ tóc của hắn. Nhưng đó không phải là chuyện dễ đâu, vì tóc của hắn cắt xong nó sẽ mọc lại ngay. Giá như chúng ta có một nhà y học nào đó bào chế ra một thứ thuốc nào đó thì hay quá. Đúng rồi, anh Kíp ơi, ngày xưa phụ thân em cũng là một nhà bác học mà, để em tìm lại xem sao. Biết đâu trong tờ giấy của ba em lại giữ một số công thức nào đó. Được rồi, chúng ta hãy cố gắng thử nghiên cứu xem sao. Kể là từ ấy, công chúa Nora mệt mài tìm kiếm trong phòng thí nghiệm của cha mình. Bấy giờ ở hành tinh Zoom, sau khi thân xác của Skeleton nổ tung thì mặt đất bị tàn phá như là của một cuộc chiến tranh nguyên tử. Tuy đại bản doanh của chúng nằm sâu dưới lòng đất nhưng mà vẫn bị thiệt hại đáng kể. Nào bây giờ chúng ta cần phải khôi phục lại và tăng cường hệ thống phòng thủ. Hetman có thể đến đây bất kỳ lúc nào. Vậy là chỉ trong một thời gian ngắn thì bọn Zoom đã xây dựng được cơ sở và các pháo đài để chiến đấu. Một ngày nọ, thứ hai, có kẻ lạ xâm nhập vào hành tinh của chúng ta. Samat liền nhanh tay ấn nút báo động. Còi báo động rú lên, bọn vệ sĩ ai nấy đều vào vị trí để chiến đấu. Trên màn hình bắt đầu nhìn rõ kẻ lạ mặt. May quá, tên người thú chứ không phải là thằng Hetman. Thật vậy, đó chính là tên người thú. Đang bay đến, bộ tóc của hắn đã mọc dài trở lại. Chỉ một phút chốc là hắn đã đáp xuống mặt đất. Sau khi nhận được tin thủ lĩnh của mình đã chết thì hắn gầm lên ghê sợ. Ta sẽ báo thù, ta sẽ báo thù. Mụ phù thủy Birian liền tiếp lời vào. Đừng nóng, rồi chúng ta sẽ tìm cách triệt hạ thằng Hetman khốn kiếp đó sau. Được rồi, bây giờ ta là thủ lĩnh ở đây, ta sẽ chỉ huy cuộc tấn công này. Sao anh bạn lại giành quyền lực dễ dàng như thế? Tên người thú định hét lớn, vươn mình lên to như quả núi. Sao? Bây giờ ngoài ta ra còn ai to lớn hơn chứ? Nhưng anh bạn lại có một cái đầu óc rỗng tuếch. Hãy xem đây này. Samat nhảy nút. Sợi dây sừng của Skeleton cũng cao lớn không kém. Ha ha. Xong ngươi lại ăn dây cấp sợi dây linh của Skeleton phải không? Hãy nói cẩn thận đi anh bạn. Đừng nói mồm, trả lại dây lưng đây. Tên người thú hét lớn. Thấy Samat cứ cười khinh khỉnh, tên người thú liền ra đòn nhanh như chớp để tấn công. Thế là cả hai người lao vào đánh nhau bất chấp hậu quả. Ngừng lại ngay, chúng mày điên cả rồi à? Mụ phù thủy hét lên. Xong tên người thú vẫn hăng máu ra đòn tới tấp. Xong Samat vẫn không phải là tay vừa, tránh né rất là tài tình. Vừa tránh đòn, hắn vừa suy nghĩ mình phải túm lấy bộ tóc của hắn mới được. Samat xả vờ sơ hở cho tên người thú lao vào. Đoạn chụp lấy Samat định quật về phía sau. Kìa ai! Đúng lúc ấy thì Samat chụp lấy bộ tóc của hắn rồi dùng sức giật mạnh. Ngờ đâu tên người thú đã đoán được phía, bèn đưa tay ra ôm đầu, truyền điện năng vào tóc. Samat như là điện giật nảy mình phải buông ra, hất văng về phía sau. Ngươi tưởng chạm vào tóc ta là dễ lắm hả? Người thú không bỏ lỡ cơ hội, định giãy lên dẫm nát một đối thủ. Nhưng mà mụ phù thủy đã nhanh hơn. Xẹt! Luồng điện cực mạnh khiến người thú phải thụt lại. Chúng mày điên hết rồi phải không? Cùng là anh em tại sao lại đánh nhau? Samat và người thú nghe mụ phù thủy nói vậy thì thu nhỏ người như cũ. Bây giờ chúng ta phải chống lại thằng Hetman nữa, thế mà chúng mày lại quay ra đánh nhau. Samat, đưa sợi dây lưng cho ta, ta sẽ chỉ huy ở đây. Thế là yên chuyện. Mà nói chuyện thì mọi người không để ý rằng có một vật tự động từ xuống đất đẩy xuống. Cái gì vậy? Samat hét lớn. Vệ sĩ đâu rồi? Tấn công ngay! Bất ngờ, tên phi thuyền ấy bỗng cất tiếng nói. Khoan đã, tôi đến đây với là mục đích nào hòa bình. Thì ra phi thuyền ấy là một con robot được chuẩn bị từ trước, đã nói sẵn rằng tôi là robot Robocop từ Arus tới đây. Chúng tôi muốn gửi đến các bạn một thông điệp hòa bình. Chúng tôi muốn sống trong tình hữu nghị với nhau thì hơn. Đồ dở hơi này không dễ dàng như vậy đâu. Chúng tôi nên thiết nghĩ rằng không nên gây chiến tranh nữa, chỉ thiệt hại cho cả đôi bên mà thôi.
Câm lại ngay đi, cái thằng robot khốn kiếp kia. Hãy để thằng Kepman của ta đi, chúng tôi cũng ông sẽ đập ra thành từng mảnh. Các bạn đừng nóng, Kip và chúng tôi vẫn đang chờ câu trả lời của các bạn. Không trả lời gì cả, hãy xem đây. Mộ phù thủy định phóng lửa đến. Mộ Bidian phóng ra tia lửa điện. Thế nhưng Robocop đã kịp thời bay lên để tránh đòn và nói tiếp: các người hãy suy nghĩ lại đi, các người không chống lại nổi Kepman của chúng tôi đâu. Robocop nói xong liền bay vút đi trước cặp mắt gỡ gàng của ba người. Tức thật, Samad, đưa lại sợi dây lưng cho ta. Ta và ngươi sẽ cho chúng một đòn bất ngờ. Tôi đã qua cách này rồi, chúng không dễ dàng đụng tới bộ tóc của tôi được. Một lúc sau, người thú đã bện tóc quấn quanh cổ. Tốt lắm, chúng ta đi được rồi. Còn Samad, ngươi ở lại đây, lo tổ chức phòng thủ đi. Sau đó, Mộ Bidian cùng với tên người thú bay vút đi. Khi ấy, ở Arus, Robocop đã điện về cho biết là không thu được kết quả gì rồi. Công việc của Nora như nào? Vẫn chưa tìm ra kết quả. Trong khi đó thì ở ngoài không gian bao la, chúng ta bắt được nó rồi. Hãy chặn nó lại mau. Robocop quay ra phía sau để nhận ra đối thủ theo mình. Tít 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 tít. Ở phía dưới, chiếc hòm bay của một phù thủy liền há họng súng ra bắn. Song Robocop chỉ là một phi thuyền tự động không người lái nên nó cũng không có khả năng tấn công, chỉ biết tránh né. Chúng ta phải tiêu diệt nó ngay, không để nó kịp về báo tin cho mọi người kia biết. Robocop biết là mình không chống trả nổi, bèn đưa ra phương án cuối cùng. Quay vòng lại, mở hết tốc lực, đâm sầm vào chiếc hòm. Cả Robocop lẫn hòm đều vì nó tung ra từng mảnh. Mộ Bidian và tên người thú đành phải dùng động cơ tự có của mình để tiếp tục bay về Arus. Lúc ấy, tại lâu đài mãnh sư, mất liên lạc với Robocop rồi. Hãy thay đồ vào phi thuyền mau lên, phi hành đoàn mau lên. Một lúc sau, Kepman đã lắp ghép sẵn sàng rồi. Máy móc của chúng ta sẽ đưa lên buồng lái. Ngay khi đó, chúng vào đến nồi kia, lên buồng lái mau. Khoan đã, mình phải nói chuyện xem sao. Chỉ một giây đã thôi, người thú và Mộ Bidian đã đáp xuống mặt đất. Sao chúng không động tĩnh gì nhỉ? Này Mộ Bidian, chúng ta chỉ muốn sống hòa bình mà thôi, không muốn chiến tranh. Chúng tao không muốn nói nhiều lời nữa. Người thú, hãy bắt chúng trả món nợ ngày kia đi. Tên người thú gồng lên, biến thành một tên khổng lồ. Nhưng mà Kip đã nhấn nút. Từng luồng điện trường đã đưa mỗi người vào buồng lái của Kepman. Sau phút chốc, Kepman đã sẵn sàng vị trí chiến đấu. Tên người thú tung hỏa lực cực mạnh từ hai tay phóng ra. Thế nhưng nguồn điện ấy chả thấm gì đâu so với Kepman. Này Kip, hắn kết lại tóc rồi kìa, làm sao mà cắt được? Chúng ta thử tấn công bằng lửa xem sao. Công chúa Nora và Spec bèn khởi động hai tay của Kepman. Phụt. Xong hắn chẳng có động tĩnh gì. Ha ha. Tên người thú của Nao tới, chụp vào hông của Kepman, rồi dùng sức quật mạnh xuống đất. Dầm. Hawk và Plan phun lửa từ hai chân ra của Kepman để cản đường. Lửa và khói vây quanh khiến tên người thú không nhìn thấy đường. Lợi dụng lúc đó thì Kepman bật chồm dậy, rồi nhanh chóng chập tay lại vào nhau, tạo ra một gươm ánh sáng. Khói bụi vừa tan thì Kepman đã kề gươm vào cổ tên người thú. Nào, bây giờ ngươi đã chịu thua chưa? Kip liền thông báo cho các bạn biết, đừng giết hắn làm gì, chỉ cắt trụi bộ tóc của hắn thôi, rõ chưa? Bên ngoài thì tên người thú giả vờ sợ sệt, rồi đưa tay bấm nút. Cơ thể của hắn lập tức liền thu nhỏ lại, thoát khỏi gươm của Kepman. Hắn biến mất rồi, nhưng sau đó hắn lại biến thành khổng lồ và trỗi dậy. Ta đây chứ ai, ngươi làm gì nổi ta? Sau đó Kepman liền ôm lấy tên người thú. Tên người thú chưa kịp chồm dậy gì, bị người chân của Kepman giẫm xuống, đồng thời đưa gươm ánh sáng ra kẻ cổ. Ta sẽ thu hồi bộ tóc của ngươi. Bất ngờ, tên người thú hét lên một tiếng rồi độn thổ xuống đất. Kepman không ngờ đến vậy nên bị sụt chân xuống đất. Tên người thú nơi mà hắn vừa độn thổ xong, Mộ Bidian xuất hiện, tháo dây lưng ra, đoạn tung lên người Kepman, thu nhỏ người lại, hô biến. Đai dây lưng quấn quanh người của Kepman rồi quấn lại. Trong chớp mắt thì Kepman đã bị thu nhỏ người lại, chỉ lớn hơn con mèo một chút. Mộ phù thủy liền chụp lấy Kepman, độn thổ xuống mặt đất. Một lúc sau, bây giờ đã tóm được nó rồi. Bây giờ hắn chỉ là một gã bé con. Thế thì bây giờ tôi sẽ phá nát cái hành tinh này ra. Tên người thú liền tung lên khỏi mặt đất, rầm, rồi
ra sức đập phá tan tành. Rầm. Người dân Arus sợ hãi bỏ chạy toán loạn, chỉ còn đàn chuột là ở lại. Chết rồi, phải làm sao bây giờ đây? Bây giờ chúng ta phải cho hắn một trận. Rồi con chuột tìm mọi cách chui ra khỏi hang, và sau đó nhảy lên đầu tên người thú và chui vào tóc và lỗ tai của hắn. Bây giờ chúng ta sẽ tấn công vào lỗ tai của hắn. Bầy chuột chui vào lỗ tai, cắn phá lung tung, khiến tên người thú phải kêu lên đau đớn. Không biết tìm cách gì để cầu cứu, tên người thú chỉ có cách là ôm đầu và rên rỉ. Đoạn không dám đập phá nữa, phóng người bay về zoom. Trong khi ấy thì bẫy chuột thứ hai vẫn mò theo dưới hang sâu tìm Hesman. Suýt, mụ kia rồi. Hesman bây giờ không còn điều khiển được nữa, nằm bất động ở bên dưới. Lũ chuột tìm cách dụ mụ phù thủy. Chít chít, nêu nêu, chít chít. Lại mấy con chuột nhắt này nữa. Mụ quay lại thì lũ chuột đã lao về phía mụ, quậy phá lung tung. Ai. Lợi dụng lúc đó thì một chú chuột khác bay đến chỗ Hesman rồi ấn nút ở lưng dây chói. Sau một tiếng nổ lớn thì Hesman trở lại như cũ, trồm dậy khỏi lòng đất. Mụ phù thủy liền chộp lấy chiếc dây lưng quăng xuống gần đấy. May quá, nó đây rồi. Đoạn mụ nhanh chóng đeo vào, và trong phút chốc thì mụ cũng to lớn, không kém gì Hesman. Mụ đây rồi. Hesman liền vung gươm ánh sáng và lao tới và chém đứt dây lưng của mụ. Chiếc dây lưng mất đi, mụ lại bé nhỏ như cũ. Đoạn độ thổ xuống lòng đất để trốn biệt. Mụ ta lại trốn mất rồi. Lũ chuột lại chui vào hang đuổi theo mụ, nhưng mà mụ đã chụp lấy cái chổi bay về hành tinh Zoom. Khi ấy ở hành tinh Zoom thì tên người thú đã về và đầu nhức như búa bổ. Ui da, hắn bị thu nhỏ người lại, và bây giờ mấy con thú chuột mới ra khỏi trên đầu hắn. Chúng nhảy xuống đất và bỏ chạy toán loạn. Bây giờ người thú mới hết nhức đầu. Lũ chuột nhắt khốn kiếp kia, phải tìm cách giết hết chúng thì ta mới yên tâm. Vài hôm sau thì mụ Miriam mới trở về. Chiếc dây lưng không còn nữa, thật là nguy hại. Bà hãy yên tâm, có tôi đây thì chúng ta không có gì phải sợ. Được rồi, thì chúng ta phải hợp sức lại. Khi ấy ở Arus, tốt lắm, thành công rồi. Có được thuốc này tiêm vào người hắn thì hắn không bao giờ mọc tóc được nữa. Các bạn hãy chuẩn bị nhé. Ngày mai chúng ta sẽ lên đường đến hành tinh Zoom. Qua hôm sau thì Hesman đã lên đường. Khi ấy tại hành tinh Zoom, mày có thể thoát được không? Tên người thú cứ đuổi theo bắt chuột lung tung cả. Chít chít, nêu nêu. Tên người thú liền nào tới vèo. Dầm. Chuột nhất định nhảy vào lỗ tai của hắn cắn toán loạn. Toán là may rồi. Thế nhưng ui da, chết tôi rồi. Tên người thú kêu lên. Ngay sau đó Hesman xuất hiện kìa, chuẩn bị tấn công. Tên người thú vươn lên thành một tiếng khổng lồ. Đoạn tung hỏa lực về Hesman, nhưng Hesman vẫn không hề ấn gì. Chúng ta hãy dụ hắn ở phía đá phía trước để cho hắn khỏi độn thổ được. Tuân lệnh, chúng ta tấn công rồi dụ hắn ra. Quả nhiên tên người thú vừa lao tới thì Hesman đã nhảy lui về phía đá. Tên người thú đâu có bộ óc thông minh như con người, nên mắc lừa là một việc đơn giản, nên cứ đuổi theo. Thằng robot khốn kiếp đi, mày chạy đâu cho thoát. Hesman đã vung gươm chờ sẵn. Lần này thì cho ngươi khỏi phải chiến đấu. Đối với ta thì gươm ánh sáng của ngươi chỉ là đồ bỏ. Vừa dứt lời thì đôi mắt của Hesman đã chiếu luồng điện ở phía hắn. Thì ra đó là một luồng điện thôi miên do công chúa Naura vừa tìm được. Người thú bị thôi miên xuống, ngã ngửa ở vách núi. Ối, Hesman bây giờ mới dí lưỡi gươm vào đầu. Ta sẽ cho ngươi không bao giờ mọc tóc được nữa. Tên người thú kinh hoàng nhìn lên, nhưng không làm gì được vì đã bị thôi miên. Và như vậy, chỉ một lúc sau hắn đã bị cạo chọc đầu. Thấy mình không còn tóc nữa thì tên người thú đau đớn quá rồi hét lên, thu nhỏ người lại, gục xuống rồi bất tỉnh. Bây giờ mọi người sẽ tự động mới tiêm thuốc vào hắn. Từ nay hắn sẽ không còn sức mạnh nữa. Sao anh không giết hắn đi cho nên chuyện? Dù sao nó cũng gần như là giống con người chứ không phải là quái vật. Vì vậy anh muốn thu phục nó hơn là giết nó. Xong công việc, Hesman liền quay trở về Arus. Một lúc sau, Samat và mụ phù thủy Bidan tìm đến. Người thú dần dần tỉnh dậy. Trời ơi, chết tôi rồi. Có chuyện gì vậy? Tôi bị hắn thôi miên bằng một nguồn điện cực mạnh. Trời ơi, thằng Hesman ấy mà thôi miên được thì chúng ta nguy hiểm rồi. Không sao đâu,
bộ tóc của tôi sẽ mọc lại thôi. Bây giờ chúng nó sẽ biết tay tôi. Ngay lúc đó thì có một máy điện đàm phát ra cho Kip để lại. Không bao giờ ngươi mọc lại được đâu, ngươi đã bị trích thuốc chống mọc tóc rồi. Tên người thú gầm lên tức tối rồi đập nát chiếc máy. Thằng Headman khốn kiếp, trời ơi, tao phải giết nó. Xoáng. Nhưng mày có thể cho tao biết tại sao mày cần bộ tóc đến vậy không? Đó là một điều bí mật. Mày cứ nói đi, biết đâu bọn tao giúp được thì sao? Nếu đầu tôi bị ánh nắng chiếu rọi vào thì tôi sẽ mất hết sức mạnh, vì vậy tôi cần bộ tóc để che lại. Ồ, tưởng chuyện gì có gì khó khăn đâu, mày cứ lấy nón của tao đội vào là xong. Thật vậy à, thế mà tao không biết. Sau đó, ta sẽ đã tìm lại được sức mạnh rồi. Tên người thú nói xong liền lao vút đi trước cặp mắt ngơ ngác của Samat và mụ bì đen. Samat, ngươi hãy đi theo nó đi, dù sao nó cũng chỉ là một tên người thú, đâu có bộ óc thông minh như con người. Đúng vậy, chỉ có lấy nón che lại đầu mà nó lại chẳng biết. Lúc ấy thì Samat đã phóng chiếc máy bay chiến đấu đi theo sau người thú. Khi ấy trở về Arus thì lâu đài mãnh sư mở tiệc ăn mừng. Nhưng chỉ vài ngày sau đó, lạ quá, sau tín hiệu radar thường bị nhiễu sóng. Thử kiểm tra lại xem hay là bọn Zoom đến chiến lần nữa, Kip để nói tiếp vào. Mọi người đâu biết rằng tên người thú và Samat đã đến Arus đang tìm một đường hầm về lâu đài. Samat đích thân lái phi thuyền bay đến. Nhìn kìa, có một chiếc phi thuyền bay tới. Cứ bình tĩnh xem, thử xem nó muốn gì. Headman đã gắn hệ thống tự động nên chúng ta cứ yên tâm. Samat liền bước xuống phi thuyền rồi tới đại sảnh. Thử xem hắn muốn gì đây. Chúng ta muốn đến đây để thương lượng vài điều. Thế anh bạn muốn gì nào? Chúng ta muốn Arus phải chia cắt một phần lãnh thổ để đổi lấy hòa bình. Đại tướng này xuất hiện hét lớn. Không, Arus luôn là một khối thống nhất, không thể chia cắt được. Anh bạn muốn chiếm Arus để làm gì chứ? Cả hành tinh Zoom vẫn chưa đủ hay sao? Các ngươi không biết rằng Arus có một vị trí rất là thuận lợi ở trên thiên hà hay sao? Không bao giờ, chúng tôi quyết không nhân nhượng. Chúng tôi sẽ trả bằng máu. Được đấy. Samat vừa ấn nút ra hiệu thì tên người thú trồm dậy từ lòng đất, đứng sau lưng các bạn. Bắt hết chúng cho ta. Nhưng mà kịp thời nào đến ấn nút khởi động cho Headman. Nhưng cũng bị bắt ngay sau đó cùng với mọi người. Chỉ có thể tướng là chạy được, chui xuống tầng hầm. Có chuyện gì vậy? Mọi người bị bắt cả rồi. Ở bên ngoài, người thú đã giao cho các bạn trong Samat rồi trói lại, đưa vào trong phi thuyền. Này, hãy đưa bọn nó trở về làm con tin. Tao sẽ phá nát tòa lâu đài này rồi trở về sau. Đúng lúc đó thì Headman xuất hiện, phóng luồng điện thôn min vào tên người thú. Nhưng mà hắn đã nhanh nhẹn tránh được. Samat leo lên phi thuyền rồi khởi động bay đi. Nhưng mà phi thuyền vừa cất cánh đã bị Headman chụp lại. Đoạn tay bên kia của Headman tung một lưỡi dao nhanh như cắt, phóng xuống đầu tên người thú. Xoáng, vỡ mũ luôn. Samat thấy tình thế bất lợi lên dùng ống phản lực nhảy ra ngoài. Đoạn bay thẳng về hành tinh Zoom. Tên người thú thấy vậy liền chạy theo Samat, nhưng mà mất quá nhiều sức nên sức ngực trong người trở lại yếu dần. Tên người thú bay không nổi nữa, rơi vào miệng núi lửa. Samat ơi, cứu tao với, nóng quá. Tên Samat không thèm trả lời, cứ việc bay thẳng. Đúng lúc đó thì Headman xuất hiện, cứu hắn ra khỏi miệng núi lửa. Một vài hôm sau, ủa, sao các bạn không giết tôi mà lại cứu? Cậu thấy đấy, thằng Samat nó bỏ mặc cậu, nhưng bọn tớ thì không, vì cậu không phải là người xấu. Bây giờ bọn tớ muốn thu phục cậu, cho cậu trở thành người tốt. Mà bây giờ cậu là người thú, nhưng may đây cậu cũng sẽ trở thành người thôi. Người thú cảm động trước tấm lòng của các bạn, từ đó ở chung với các bạn, không hề gây chiến nữa. Hết. Vậy là chúng ta đã kết thúc tập 8 câu chuyện Dũng sĩ Headman. Ngày mai chúng ta sẽ đến với tập 9 với tiêu đề Kẻ hủy diệt.